mình định làm idol nè. Không có, mình làm chứ. Nhưng mà về mở studio lớn lớn, dự án lớn để thâu tóm ngành chụp ảnh ở đây. Đúng không nữa, tôi đi khảo sát thị trường để chuẩn bị là về sán băng ở cái khu này luôn. Ghê vậy cái hả? sắn. Được đó nha, không khá vậy. Là bắt đây có gì hỗ trợ lẫn nhau nhỉ? Ok. Rồi ok. Anh ơi, cho anh thẻ không anh ơi? Khách kìa. Rồi rồi, tới công chuyện rồi. Rau quay non. Cha là chị. Bột mặt tên Ria. Ria bột mặt tên. Ôi trời, thấu tầm studio kiểu này. Rồi làm gì? Tính làm gì? Ôi trời ơi. Rồi sao? Như nào? Tính tới đây phá làng bà xóm à? Lại tham quan cây xăng của tôi ngay lập tức. Trời.